Xin chào, Sen giữa đồng bưng đây. Có ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng Sen bắt đầu nhé. Bạn có bao giờ tự hỏi làm thế nào để tước quyền lực của người khác mà họ còn phải cảm ơn bạn không? Câu chuyện hôm nay, Sen muốn kể cho bạn nghe về một bữa tiệc rượu nổi tiếng nhất trong lịch sử Trung Hoa. Một bữa tiệc mà không cần đổ một giọt máu, không cần một lời hăm dọa, nhưng lại thay đổi cả vận mệnh của một triều đại. Đó là câu chuyện giải binh quyền bằng chén rượu của Tống Thái Tổ Triệu Khuôn Dẫn. Nghe có vẻ xa xôi, nhưng thật ra đây là một bài học về nghệ thuật dùng người, về cách đối diện với quyền lực và về trí tuệ trong cách giải quyết mâu thuẫn mà đến giờ vẫn còn nguyên giá trị. Năm 960, sau cuộc binh biến Trần Kiều, Triệu Khuôn Dẫn, một vị tướng tài ba, được các tướng lĩnh dưới quyền khoác áo hoàng bào, tôn lên làm hoàng đế, lập ra nhà Tống. Nghe có vẻ oai phong lắm phải không? Nhưng Triệu Khuôn Dẫn lại không mấy vui vẻ. Bởi vì ông biết rõ một điều, mình lên ngôi nhờ binh quyền của các tướng lĩnh. Vậy thì ngày mai, những tướng lĩnh đó cũng có thể dùng binh quyền để phế truất mình, rồi tôn người khác lên thay. Đây chính là dòng luẩn quẩn của quyền lực từ cuối đời Đường đến đầu đời Tống. Thiên hạ loạn lạc, triều đại thay nhau như tớp mắt, vua chúa lên xuống như cơm bữa. Triệu Khuôn Dẫn đã hỏi mưu sĩ Triệu Phổ: tại sao từ cuối Đường đến nay thiên hạ không yên? Ta muốn nước nhà thịnh trị lâu dài, khanh có kế sách gì không? Triệu Phổ trả lời thẳng thắn: thiên hạ không yên là vì quyền tướng nặng mà quyền vua nhẹ. Muốn nước nhà thịnh trị lâu dài, phải đoạt lại quyền binh. Câu trả lời nghe thì đơn giản, nhưng làm thế nào? Những vị tướng như Thạch Thủ Tín, Dương Thẩm Kỳ là những người có công đưa Triệu Khuôn Dẫn lên ngôi. Họ có thế lực lớn trong quân đội, có uy tín với binh lính. Nếu dùng cách mảnh, buộc tội rồi giết họ, sợ gì làm loạn, gây chiến tranh nội bộ. Vậy phải làm sao? Vào một chiều mùa thu năm đó, Triệu Khuôn Dẫn chuẩn bị một bữa tiệc thịnh soạn mời các tướng lĩnh đến dự. Không khí thoạt đầu rất vui vẻ. Vua tôi chén tạc chén thù, nhắc lại những chiến công xưa, những ngày tháng gian khổ cùng nhau. Rồi bất chợt, giữa không khí ấm cúng đó, Triệu Khuôn Dẫn thở dài, nét mặt u buồn. Nếu không nhờ sức các vị đây, thì ta đâu có ngày hôm nay. Nhưng làm hoàng đế cũng khó lắm thay, chẳng sung sướng gì bằng một tiết độ sứ. Từ khi lên ngôi hoàng đế, ta chẳng mấy khi được một đêm yên giấc. Các tướng nghe xong bất ngờ. Thạch Thủ Tín vội hỏi: hoàng thượng sao lại nói như vậy? Triệu Khuôn Dẫn đáp: các khanh thử nghĩ, trong cõi thiên hạ này có ai không thèm muốn ngai vàng của ta không? Ta luôn lo sợ bị người ta đoạt mất đế vị, nên làm sao có thể yên giấc. Bọn Thạch Thủ Tín giật mình, võ vàng giải thích: hoàng thượng sao lại nói như vậy? Nay thiên hạ đã định, còn ai dám mưu đồ phản nghịch? Và đây là câu nói then chốt của Triệu Khuôn Dẫn: các khanh ắt là sẽ không bao giờ làm điều đó. Song nếu thuộc hạ của các khanh nhất quyết khoác hoàng bào lên người các khanh, ép các khanh tạo phản, giống như các khanh đã làm với ta hồi trước, thì e rằng các khanh không thể tự quyết định được. Bạn thấy không? Triệu Khuôn Dẫn không hề buộc tội hay đe dọa các tướng lĩnh. Ông chỉ nhắc nhở họ rằng chính họ cũng đang ngồi trên đống lửa như ông vậy. Họ có thể không muốn phản, nhưng binh lĩnh dưới quyền họ thì sao? Lịch sử có thể lặp lại. Các tướng lĩnh hoảng hốt quỳ xuống: chúng thần ngu muội chưa từng nghĩ xa xôi, mong hoàng thượng chỉ cho chúng thần một con đường sống. Và Triệu Khuôn Dẫn với giọng điệu ôn tồn như một người anh lớn đang chỉ dạy em mình:
nói: Than ôi, đời người ngắn ngủi, chỉ nên tranh thủ hưởng an nhàn. Ta thì không có cách nào thoát khỏi gánh nặng đế dương, nhưng thân các khanh thì còn kịp. Các khanh cũng coi như đã công thành danh toại rồi, sao không rũ bỏ binh quyền, chọn lấy những thái ấp lớn, ruộng vườn tươi tốt để an hưởng phú quý. Như thế vừa có thể khiến cho con cháu đời sau không còn nỗi lo thiếu thốn, vừa có thể làm cho vua tôi không còn nghi kỵ lẫn nhau, trên dưới đều yên bình. Như vậy chẳng phải rất tốt sao? Bạn nghe thấy chưa? Ông không ra lệnh các ngươi phải từ chức. Ông chỉ dùng lời khuyên, dùng sự quan tâm, dùng lợi ích của chính các tướng lĩnh để thuyết phục họ. Ông vẽ cho họ một bức tranh tương lai an nhàn, thú quý, con cháu no đủ, không còn lo sợ âm mưu đảo chính. Và quan trọng hơn, ông để họ tự quyết định, hoặc ít nhất là tạo cảm giác như vậy. Ngày hôm sau, các tướng lĩnh lên triều xin cáo bệnh và từ chức quân sự. Triệu Khuôn Dẫn lập tức phê chuẩn, trọng thưởng, phong họ làm tiết độ sứ, những chức vị danh giá nhưng không còn thực quyền quân sự. Không đổ máu, không âm mưu, không oán hận, chỉ một bữa tiệc, một cuộc trò chuyện. Có người sẽ nói, đó là chuyện ngàn năm trước rồi, liên quan gì tới ta? Nhưng thật ra, bài học của Triệu Khuôn Dẫn không chỉ về chính trị, về quyền lực triều đình. Nó còn là bài học về cách đối diện với mâu thuẫn trong cuộc sống. Bài học thứ nhất, đừng dùng vũ khí khi có thể dùng trí tuệ. Triệu Khuôn Dẫn hoàn toàn có thể dùng cách mạnh để trừ khử các tướng lĩnh. Nhưng ông biết rằng cách đó sẽ gây ra hậu quả lâu dài, mất lòng người, gây chiến loạn, làm suy yếu triều đình. Thay vào đó, ông dùng trí tuệ để giải quyết vấn đề mà vẫn giữ được thể diện cho cả hai bên. Trong cuộc sống, nhiều khi ta cũng gặp những mâu thuẫn khó xử. Ta có thể chọn cách đối đầu trực diện, nhưng đôi khi cách khéo léo hơn lại mang lại kết quả tốt hơn. Bài học thứ hai, đặt mình vào vị trí của người đối diện. Triệu Khuôn Dẫn không chỉ nói về nỗi lo của mình, ông còn nói về nỗi lo của các tướng lĩnh, rằng họ cũng có thể bị binh lính dưới quyền đảo chính. Khi bạn muốn thuyết phục ai đó, đừng chỉ nói về lợi ích của bạn, hãy nói về lợi ích của họ. Bài học thứ ba, để người ta tự chọn, đừng ép buộc. Triệu Khuôn Dẫn không ra lệnh, ông chỉ gợi ý, khuyên nhủ và để cho các tướng lĩnh tự đưa ra quyết định. Khi người ta cảm thấy họ đang tự quyết định, họ sẽ ít phản kháng hơn, và họ còn cảm thấy biết ơn bạn vì đã chỉ cho họ một con đường tốt. Bài học thứ tư, biết lúc nào nên buông. Các tướng lĩnh ấy có thể tiếp tục nắm giữ quyền lực, nhưng họ chọn buông, bởi vì họ hiểu rằng giữ quyền lực đi kèm với nguy hiểm, và đôi khi buông bỏ lại cách sống an toàn và hạnh phúc hơn. Trong cuộc sống, nhiều khi ta cũng cần biết buông cái tôi, buông ganh tị, buông những thứ không còn thuộc về mình. Câu chuyện giải binh quyền bằng chén rượu không chỉ là một bài học lịch sử, nó là một bài học về nghệ thuật sống, về cách đối diện với quyền lực, với mâu thuẫn, với những tình huống khó xử trong cuộc đời. Triệu Khuôn Dẫn không phải là người khôn khéo nhất trong lịch sử, nhưng ông là người biết dùng trí tuệ thay cho vũ lực, biết dùng lòng người thay cho sự cưỡng ép. Và đó chính là điều mà Sen muốn gửi đến bạn ngày hôm nay. Trong cuộc sống, không phải mọi vấn đề đều cần giải quyết bằng sức mạnh. Đôi khi, một chút khéo léo, một chút thấu hiểu và một chút nhân văn lại mang lại kết quả tốt hơn nhiều. Bạn có bao giờ gặp tình huống mà phải dùng trí tuệ thay vì sức mạnh không? Hãy chia sẻ với Sen trong phần bình luận nhé. Sen giữa đồng bưng, nơi những câu chuyện xưa vẫn còn nguyên giá trị cho ngày hôm nay. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe.
đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.